xuân do cơ đoàn Teresa như một lời chúc xuân đầu năm đến quý cha và toàn thể quý vị. Sau đây là vào chúc xuân, xin một lần nữa cho cơ đoàn Teresa một tràng vỗ tay lớn. Trong ngoan đừng quên là tiếng Việt, quên các khói móng cài.